Đầu tiên bọn chúng quấy nhiễu vào ba đại gia tộc, sau đó cố tình dần để lộ danh tính. Chúng cũng dùng những thủ pháp cao nhất ra tay tàn độc khiến chúng ta căm phẫn đến tột độ nhằm dẫn động giang hồ Trung Nguyên phải dẫn người đi trả thù. Tại các chốt chặn đường thập ngũ chỉ bố trí nhân lực vừa đủ để gây khó khăn cho các cánh quân phạt đường nghĩa sư. Hắn tạo ra cho chúng ta cảm giác bị đường môn phản kháng mà không hề có chút nghi ngờ nào khác. Việc này là nhất cử lưỡng tiện, nếu tiêu diệt được lực lượng Trung Nguyên thì là điều tốt, còn nếu không thì lực lượng này khi vào đến xào huyệt của đường môn thì cũng đã tổn thương đến mức khó có thể hồi phục. Thì ra đường thập ngũ đã sớm có sự sắp đặt, đầu tiên hắn dùng thủ đoạn để hai chú cháu Đường bại quyết chiến sống chết với cánh quân của chúng ta, sau đó thì lợi dụng lúc quần hùng Trung Nguyên sơ hở thì thừa hư mà nhập, bọn chúng đang thừa lúc triều đình suy yếu để xâm nhập chiếm lấy Trung Nguyên. Thứ thế thúc vậy thì sao tứ đại danh bổ lại được phục chức, việc này là có ý gì? Lãnh Huyết lúc này cũng nói ra sự nghi hoặc của mình. Hiện tại ta vẫn chưa tìm ra được ẩn tình trong đó, ta chỉ biết rằng đây là ý kiến của Sái Kinh. Có lẽ Sái Kinh đã biết được các con còn sống, vì vậy hắn ta đã phục chức cho các con. Việc này sẽ ngăn chặn các con tự ý can thiệp vào các tranh chấp hiện nay trên giang hồ, nhờ đó mà đám tay chân của hắn có thể tiếp tục làm những gì mà chúng muốn. Tiền bối, ông có nghe được tin tức gì ở Bắc Thành không? Chu Bá Vũ lúc này mới lên tiếng hỏi về tình hình của gia tộc mình. Dù đã biết về sự tàn độc của đường môn trong các cuộc chiến, nhưng trong lời nói anh ta vẫn ẩn chứa niềm hy vọng mong manh. Ta xin lỗi, vì đường môn tổ chức cực kỳ chặt chẽ nên mặc dù ta đã phái rất nhiều gián điệp đi do thám nhưng vẫn không phát hiện được gì, tất cả đều vẫn còn trong bóng tối. Chu huynh đừng quá căng thẳng, chúng ta cần bình tĩnh và hành động sáng suốt, tôi tin rằng chúng ta sẽ sớm giải cứu được Hân Như. Đừng lo lắng điều đó là không thể, nhưng tôi sẽ không bao giờ ngục ngã trước bọn chúng. Tôi cần phải sống vì tôi còn nhiều điều muốn nói với Hân Như. Đôi mắt của Chu Bá Vũ chợt đượm buồn, hình như anh ta vẫn còn hối hận chuyện mà mình đã ngoại tình với vợ của Lam Nguyên Sơn. Nghe những lời mà Chu Bá Vũ vừa nói, trái tim của Thiết Thủ và Lãnh Huyết cũng bỗng nhiên loạn nhịp. Đúng vậy, tự đáy lòng hai người bọn họ lúc này cũng có những điều muốn nói với người con gái mà họ thầm thương trộm nhớ bấy lâu nay. Thưa Thế Thúc, vậy tiếp theo chúng ta sẽ phải làm gì? Trước những thông tin căng như dây đàn này, Truy Mệnh lo lắng hỏi Gia Cát tiên sinh. Trong thời điểm này chỉ cần một sự thiếu kiên nhẫn sẽ làm hỏng cả kế hoạch lớn, vì vậy điều duy nhất chúng ta có thể làm lúc này đó là chờ đợi. Đầu tiên chúng ta phải chờ đợi vết thương của các con bình phục hoàn toàn, thứ hai là đợi cho mây tan, lúc đó chúng ta mới nhìn rõ được tình hình và đưa ra quyết định. Mây mù ý của Thế Thúc ở đây là gì? Ta cảm nhận thấy không chỉ có đường môn mà còn có một thế lực khác sung mãn không kém đang dòm ngó Trung Nguyên. Hiện nay thế lực này vẫn còn ẩn mình nhưng sức mạnh thì không thể xem thường. Ta nghĩ nó mạnh mẽ, thậm chí còn hơn cả thế lực của Sái Kinh. Núi Bản Long ở Sơn Tây. Bước tiếp theo cần phải làm gì Hóa ra cùng là một câu hỏi đó cũng đang có một người đang suy nghĩ về bước tiếp theo sau những chuyện vừa xảy ra này. Núi Bản Long có một hẻm núi được chia ra làm hai. Từ sườn bắc của hẻm núi này người ta có thể nhìn thấy kinh đô của đất Trung Nguyên ở hướng nam. Địa hình nơi này khó để phòng thủ nhưng ngược lại cũng khó mà bị tấn công. Vì vậy chỉ những kẻ mạnh có tầm nhìn xa mới chọn lựa nơi này làm bàn đạp để chinh phục vùng đồng bằng màu mỡ của Trung Nguyên. Những người này bí mật thành lập căn cứ nhằm làm bàn đạp để tộc người nữ chân hướng tới một tương lai huy hoàng. Ở nơi dinh thự cao nhất là nơi đặt cơ quan đầu não của tổ chức bí ẩn mới trỗi dậy này. Chỉ trong một tháng tổ chức bí ẩn này đã sắp đặt xong căn cứ nằm treo leo trên một vách đá cao cả ngàn trượng. Nó đứng đó uy nghi ngạo nghễ như muốn sánh ngang với trời. Nơi đây quanh năm bị mây bao phủ nên khiến cho nó càng bí hiểm và kỳ lạ. Ở bên trong sảnh lớn lúc này có một người đang ngồi chống cằm suy nghĩ. Ông ta chính là chủ nhân của nơi này. Phong thái của ông ta giống như xem mình là chúa tể của tất cả chúng sinh bên dưới. Nhưng cuộc sống vốn dĩ đầy rẫy những bất ngờ và sự tình cờ, cho dù có mạnh mẽ đến đâu cũng không thể tránh khỏi những thay đổi lớn. Nguyên Nhan Quyết hiểu rất rõ điều này nên ông ta không ngại thích ứng với những thay đổi đó. Ông ta chấp nhận ẩn mình vào bóng tối, lấy ngọn núi Bản Long làm căn cứ để dễ bề quan sát nhất cử nhất động của đối thủ lớn nhất trong đời của ông ta. Kẻ đó không ai khác mà chính là Đường Thập Ngũ. Bên cạnh ông ta lúc này có hai người, một người dáng vẻ cổ quái, trên đầu của ông ta có hai cái sừng nhỏ, còn bàn tay thì lúc nào cũng đặt trên chiếc dương đeo trên vai. Còn người kia thì đeo mặt nạ đang quỳ phục bên cạnh, nhưng kỳ dị nhất là trên cổ của anh ta có đeo một sợi xích lớn bằng cổ chân, đầu kia của sợi xích thì đang nằm trên tay của Nguyên Nhan Quyết. Lúc này trong sảnh chính có hơn chục người trên tay lăm binh khí tiến vào tìm Nguyên Nhan Quyết, nhưng ông ta vẫn ngồi im không động. Đối với cuộc chiến lớn trước mắt, ngoài khả năng dụng binh khéo léo và chiến lược của Nguyên Nhan Quyết ra, dưới trướng của ông ta còn có Đa Đồ cùng hàng trăm binh sĩ tinh nhuệ đồng hành và dũng cảm. Với những con người kiệt xuất có trong tay không khó để Nguyên Nhan Quyết sớm có được vị thế lớn tại vùng Sơn Tây.
Trong bán kính trăm dặm mấy dặm xung quanh nuôi Bàn Long, hàng chục bang phái quan trọng nhất trong Hắc giáo đã đều đầu hàng trước sức mạnh của kẻ có sức mạnh chí tôn này. Thành công ban đầu đã đạt được, nhưng vấn đề mà Nguyên Nhan Quyết đang gặp phải là bước đi tiếp theo ông ta nên làm gì? Với câu hỏi tưởng chừng đơn giản này, Nguyên Nhan Quyết đã nhiều ngày phải trầm ngâm suy nghĩ tính toán, bởi ông ta biết rằng chỉ một quyết định sai lầm thôi thì tất cả sự chuẩn bị suốt mười mấy năm qua của ông ta sẽ bại dưới tay của Đường Thập Ngũ. Mẹ kiếp, các ngươi là người từ đâu tới đây? Bọn ta đã nói rõ là không muốn cùng các ngươi kéo bè lập phái, tại sao lại vô cớ bắt người của bọn ta? Nếu các ngươi đồng ý thả người, bọn ta sẽ ngay lập tức rời khỏi đây. Nếu còn ngoan cố dùng thủ đoạn ép buộc bọn ta tuân theo thì đừng trách vì sao bọn ta ra tay không lưu tình. Thì ra dưới sảnh lúc này là những bang phái không tuân theo sự chiêu dụ của Nguyên Nhan Quyết. Bọn họ đến đây là để đòi lại người mà đám thủ hạ của Nguyên Nhan Quyết đã bắt đi làm co tin. Mặc cho bọn người này la lối, Nguyên Nhan Quyết vẫn bình tĩnh nhẫn nại như cái cách mà ông ta đã làm suốt 14 năm nay. Đúng vậy, bọn ta đây thà chết chứ không đầu hàng đám lang sói các ngươi. Bọn ta đây đều là hào kiệt Sơn Tây, bọn ta không sợ chết, bọn ta quyết không trở thành công cụ để các ngươi sai khiến. Muốn dùng vũ lực với bọn ta thì cứ đưa người của các ngươi tới đây tử chiến. Bọn người phản đối kêu đến gây áp lực với Nguyên Nhan Quyết không nhiều, bọn họ chỉ có hơn chục người nhưng đều là những hảo hán của đất Sơn Tây. Dù ở thế yếu nhưng những người này không chịu khuất phục trước các thủ đoạn của tay chân Nguyên Nhan Quyết. Các ngươi thật khờ khạo, nếu đồng ý quy thuận dưới trướng của chủ nhân ta thì các ngươi từ nay về sau vinh hoa phú quý hưởng không hết. Lão đầu đứng bên cạnh Nguyên Nhan Quyết lúc này mới lên tiếng. Còn nếu như các ngươi nhất quyết đối đầu với chủ công của ta thì hãy chứng minh năng lực của các ngươi. Nếu như các ngươi vượt qua được một cánh cổng ở đây thì các ngươi có thể cùng người của mình rời đi và bọn ta sẽ không làm phiền các ngươi nữa. Người đang nói này có tên là Bác Phụ. Ông ta là một trong cửu đại thị vệ thân tín của Nguyên Nhan Quyết và cũng là người lớn tuổi nhất. Ông ta thành danh nhờ sự lanh lợi và uyên bác về tà dược. Chiếc dương gỗ lúc nào cũng kè kè bên cạnh ông ta có tên là Bồ Tát Thiên Kim. Nó không chỉ đơn thuần là dụng cụ để trị thương mà còn là một vũ khí vô cùng sắc bén để tiêu diệt kẻ thù lúc nguy cấp. Đây là thứ vũ khí giết người không thấy máu. Nghe Bác Phụ nói như vậy, những người này không suy nghĩ nhiều liền lên tiếng ngay. Đến cái chết bọn ta còn không sợ há lại sợ phải vượt qua một cánh cổng sao? Nó ở đâu? Cánh cửa đó đã mở sẵn nãy giờ rồi. Cánh cổng đó chính là cổng của đại điện này ngay sau lưng của ngươi đó. Chỉ cần ngươi có thể bước ra khỏi cánh cổng đó thì ngươi có thể cùng người của nhà ngươi rời đi. Trên đời này lại có thử thách dễ đến thế thôi sao? Khó có thể nói đường đi này có dễ hay không. Tuy con đường này ngắn nhưng không dễ đi chút nào đâu, vì nó được canh giữ bởi một con ác huyền. Con chó hung ác đó là loại chó gì vậy? Nghe Bác Phụ nói vậy, đám người này cũng cảm thấy có điều gì đó đáng ngờ. Con ác huyền này có sở thích thu tập máu của người khác để nuôi dưỡng hung tính của nó. Hàng ngày nó phải có máu của 6 người để bồi tức. Các ngươi hãy dùng bản lĩnh của mình mà thu phục nó đi. To be continued.